Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu mì tàu theo kiểu người Hoa. Thì nhà Diễm rất là thích ăn mì ha. Diễm cũng thử nhiều công thức lắm. Thì công thức này Diễm thấy cũng rất là ngon, của kênh Món Người Hoa. Nếu mà mình thích những cái món Hoa thì mình theo dõi kênh này của bạn Nguyên nha. Thì cách nấu cũng đơn giản, không có khó mà rất là thơm. Nước lèo vàng nè, trong nữa. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món mì tàu với Diễm nha. Đầu tiên mình đi nấu nước lèo trước ha. Thì ở đây Diễm có 1 kg xương heo cho cái công thức này. Thì theo bạn Nguyên chia sẻ, mình nấu mình dùng cái xương ống mà loại có thịt á, thì cái nước lèo của mình rất là ngọt. Nhưng mà bên đây á, nhiều khi mình kiếm xương rất là khó. Và Diễm dùng cái xương sụn này á, mình nấu nhanh hơn. Nấu ở nhà ăn thì Diễm thấy mình nấu cái này rất là tiện. Thì xương á, mình mang mình rửa cho sạch ha. Còn nếu xương ống thì mình nên ngâm trong nước muối cho nó sạch đó. Mình mang cái phần xương này đi mình trần sơ qua thì Diễm cho vào 1 lít nước, 1 muỗng cà phê muối. Bật bếp lên á, mình nấu cho cái nồi xương của mình nó sôi lên ha. Mình để cái lửa lớn nhất. Tùy cái nồi của mình to hay nhỏ đó. Dưới 1 kg xương thì Diễm xài 1 lít nước thì Diễm thấy vừa đủ. Quan trọng là cái xương á, mình cho nó ngập trong nước. Và khi nước bắt đầu nó sôi á, thì mình cũng nên đợi khoảng 1 tới 2 phút. Khi mà mình thấy xương á, nó chín tái hết. Đó, nước sôi như vậy thì mình mới nhắc khỏi bếp nha. Nhắc khỏi bếp á, mình đổ ra một cái rổ và mình rửa sơ lại cho cái phần bọt dơ đồ nó sạch á. Như vậy thì mình nấu cái nước lèo của mình nó rất là trong. Rửa sơ rồi thì Diễm để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị để mình nấu cái nước lèo. Diễm có 10 gram gừng ha, mình nướng lên cho nó thơm, không có cần nhiều nha. Tí xíu như vậy thì giúp khử cái mùi của cái mực mà mình sẽ dùng trong cái nồi nước lèo. Nếu đúng theo như Nguyên chia sẻ, mình sẽ sử dụng là bạch tuộc khô, tức là con bạch tuộc mà bưởi khô chứ không phải là khô mực nhỏ như vậy. Nhưng mà bên Diễm không có thì Diễm sử dụng khô mực, mình dùng 50 gram ha. Nếu mà không có thì mình sử dụng tôm khô. Khô mực này mình đem mình nướng lên cho thật là thơm nha. Nói chung nấu cái nước lèo thì mỗi người sẽ có một cái bí quyết riêng. Diễm còn có nghe được một cái bí quyết là mình sẽ dùng khô cá ngộ để mình nấu nước lèo, cũng của người Hoa luôn ha. Đó, mình nướng lên cho vàng thơm như vậy. Nếu mà nó bị cháy thì mình bỏ cái phần cháy đi nha. Cho khô mực vào trong nồi và mình cũng cho xương á, mình đã trần sơ và mình rửa sạch vào luôn. Diễm thì Diễm thích nước lèo có cái mùi hành và nó ngọt á, thì Diễm cho thêm 2 cái củ hành tây ha. Với cái công thức này 1 kg xương á, thì mình sẽ dùng 2,5 lít nước ha. Và bây giờ á, mình bắt cái nồi này lên mình nấu. Bật cái lửa lớn nha và mình nấu cho nồi nước lèo của mình nó sôi lên. Khi nó sôi á, thì bắt đầu nó có bọt. Mình hớt bọt thật là sạch nha. Thì mình đã trần xương rồi đó. Vì vậy lúc mà cái bọt này nó cũng không có nhiều đâu. Sau khi mình hớt bọt sạch rồi á, mình cho hành tím phi vàng vào. Thì đây là bí quyết giúp cho cái nồi nước lèo của mình có cái màu vàng đẹp và thiệt là thơm luôn. Diễm phi 50 gram hành tím á, với cái mỡ heo mà Diễm thắng tớp mỡ á, giống như là video mà bạn Nguyên có chia sẻ rồi đó. Mình cho vào á, thì bắt đầu lúc này mình sẽ hầm xương ha. Mình đậy nắp lại. Và cái nồi á, mình nên dùng cái nắp nồi có cái lỗ nhỏ như vậy, giúp cho cái hơi nước nó thoát ra thì cái nước lèo của mình nó trong. Tùy mình thích cái thịt của xương nó mềm hay là nó dai á, thì thời gian nấu là từ 60 cho tới 90 phút. Và lưu ý là mình luôn giữ cho cái nước nó sôi như vậy ha. Nước nó không sôi thì cái nước lèo nó dễ bị đục lắm. Cái này là Diễm nấu được 90 phút nè. Mình mở ra mình sẽ thấy rất là thơm và nước lèo á, nó trong vắt luôn. Trong thiệt trong và có màu vàng nhạt nữa. Đó, như vậy là mình nấu rất là đạt. Bây giờ á, mình sẽ mang cái nồi nước lèo này á, mình chắc cái phần nước và cái phần xương ra mình để riêng. Thì Diễm đổ ra cái rây ha. Với cái lượng nước lèo này á, thì mình sẽ nấu được từ 6 cho tới 8 tô. Tùy cái tô mì của mình to hay là nhỏ. Cái xương á, mình vớt ra thì mình có thể ăn chung với mì. Hoặc là ở nhà Diễm á, thường làm thêm một cái món mặn để ăn với cơm cũng rất là ngon. Thì Diễm sẽ chia sẻ trong những video tiếp theo nha. Quay trở lại dưới nồi nước lèo á, thì bây giờ mình bắt lên bếp để mình nêm nếm gia vị. Thì tùy mình thích ha. Diễm thấy cái nước lèo của mì á, thường á, không có mỡ nhiều. Vì vậy khi mà nước nó sôi lên thì mình hớt bọt và mình cũng bỏ bớt cái phần mỡ ở trên ra ha. Diễm sẽ nêm vào đây 2,5 muỗng cà phê muối,
3 muỗng cà phê bột nêm gà là 1 muỗng canh á. Bột nêm gà sẽ làm cho cái nước lèo của mình đục tí xíu, nhưng mà mình ăn ở nhà thì cũng không sao. Và tùy mình thích cái độ ngọt của cái nước lèo thì mình có thể nêm từ 2,5 muỗng cà phê đường phèn tới 3 muỗng cà phê. Mình nêm lại cho vừa khẩu vị nhà mình nha. Ăn kèm với mì thì mình sẽ có hành lá cắt nhỏ nè. Tiếp theo là hẹ. Và thịt thì mình dùng thịt xá xíu cho nó ngon ha. Cái công thức thịt xá xíu này thì Diễm cũng đã có chia sẻ rồi. Diễm để cái link trong phần miêu tả video nếu mà mình muốn làm theo nha. Có xá xíu thì ăn cái mì nó rất là ngon. Và dầu mè cũng là một trong những nguyên liệu không thể thiếu của món mì tàu. Có tí xíu thôi nhưng làm cho cái nước lèo của mình rất là thơm. Đây là tóp mỡ, Diễm cũng làm theo video của Nguyên chia sẻ nè. Cái cách làm thì Diễm để link ở phần miêu tả video. Mình cứ làm theo y chang sẽ được cái phần tóp mỡ rất là thơm và giòn lâu lắm luôn. Diễm làm từ sáng mà Diễm để tới chiều vẫn còn giòn. Về mì thì Diễm có 2 cái gói ở đây là mì khô và mì tươi. Thì cái gói mì khô này Diễm mua ở tiệm Việt bên đây rất là tiện luôn, ăn giống với mì tàu lắm. Nếu mà mình không có thời gian mình làm hoặc là mình không mua được mì tàu tươi thì mình dùng mì này. Cách trụng thì trên bao bì nó có chia sẻ rồi ha. Còn đây là mì tươi, thì mì tươi này Diễm mua ở tiệm Việt bên đây của Thái Lan rất là ngon. Còn mình muốn tự làm thì Diễm cũng đã có chia sẻ video rồi nha. Lúc mà múc tô mì mình sẽ cho vào 1/2 muỗng cà phê nước tương và 1/2 muỗng cà phê dầu mè. Đối với mì tươi thì mình nên tơi nó ra cho cái phần bột ở trong mì nó rớt ra hết. Thì lúc mà mình trụng cái sợi mì của mình nó mới dai, nó chắc, nó ngon. Đó, mình tơi ra như vậy. Và mình bắt một cái nồi nước, thiệt là nhiều nước nha. Và phải thiệt là sôi luôn thì cho mì vào mới được. Đó, cho vào thì mình lấy đũa đó. Mình tơi mì ra. Tùy mình thích cái sợi mì nó mềm hay nó dai thì mình trụng ở cái lửa lớn khoảng từ 20 cho tới 30 giây. Nếu mà mình muốn cái sợi mì chắc hơn thì trụng xong như vậy mình xả lại nước lạnh một lần nữa thì cái sợi mì mình ngon lắm. Đó, mình cho vào tô. Và bây giờ mình thêm hẹ vào. Vì nhà Diễm nhiệt độ mát, vì vậy tóp mỡ Diễm cho vào bây giờ luôn. Lúc mà mình chế nước lèo vào sẽ làm cái mỡ nó tan ra, mình ăn nó không có bị ngán. Rồi mình chan nước lèo, tùy mình thích cái nước lèo ít hay nhiều thì mình chan thêm ha. Rồi xếp thịt xá xíu vào nè. Cho miếng hành vào cho thơm, mình cũng có thể cho ngò nếu mình thích nha. Và tiêu, thì mì tàu mình không có ăn chung với giá mà mình sẽ ăn chung với rau xà lách đó. Để 2 miếng như vậy thôi, vừa trang trí cho đẹp mà cho có tí xíu rau nữa. Sợi mì dai dai kết hợp với phần nước lèo vừa thơm, ngọt thanh, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những tô mì thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.